Yeah, thank you. Thank you. Lay down, lay down. Yeah, first smoke will come. Smoke will come. Cho phải bốc hơi đúng không? Thấy khói này. Có chưa? Sao lâu quá nhỉ? Vừa nó nhanh quá. Check connection. 2 độ mà 2 phút mà giờ được 1 phút thôi. Sao lúc sớm nhanh cơ mà? Chưa? Lúc sớm Tối nhanh. điện yếu. Đấy có mùi rồi đấy. Phải cái này nó phản quang nhìn kinh nhỉ? Đây, anh cầm cái dán ở bênนี้mà siêu em bật sẵn. Smoke has started. Yeah, I can feel the smoke. Wait. Around it is 170. I think now the time is, the temperature is 170. Mai mốt mày về để tao làm mày còn nhanh hơn mày. I told you, no, 170. It's 170. Yes. Stop. 189.